Hello and welcome to another writing video by Johnny. So in this video, I and my class, IELTS 36, we are working on a writing test 1 here from test number 4, Cambridge number 10 academic book. And as you can see here, this is a picture I got from an illegal PDF. But never mind, who doesn't use illegal PDF when they study anyway? Anyway, so hôm nay lớp chúng ta sẽ lớp 36 chúng ta sẽ làm writing task 1 của test số 4 trong cuốn Cam 10 practice test academic nha mọi người. Now, so let's look at this one now. So we have a diagram. Or if you want to say a process, it's fine too. Nói về quá trình hay là một cái diagram đồ thị cũng được. Không thành vấn đề. Anyway, now we have a diagram. The diagram below show the life cycle of a species of large fish called the salmon. Những cái đồ thị này bên dưới này nó show ra, nó chỉ được cái vòng đời của một cái loài cá rất là lớn được gọi là con cá hồi salmon. And of course, task 1 always asks you the same thing, to summarize information by selecting and reporting main features and make comparison where relevant. Đương nhiên task 1 nó đều sẽ hỏi một cái điều, đó chính là tóm tắt thông tin và chuyện lựa chọn tường thuật những ý chính và so sánh những nơi nào có liên quan. So you have to write at least 150 words as always, 150 nha, tối thiểu. Okay, so let's look at this one now. So here you can see the steps. So this one is a life cycle, isn't it? So of course it will repeat around, go around, repeat and repeat, you know, so it never ends. Nó là một cái vòng đời, một cái vòng lặp, cho nên nó sẽ đi từ bước 1 qua bước 2, xong bước 2 qua bước 3, xong bước 3 quay lại bước 1. Nó cứ như vậy hoài luôn, nó không có ngừng lại. So you can see here, basically the ones here, basically the one in the rectangles here are the environment that these fish or the stages of these fish or these fishes live in, the environment they live in. Mấy cái chỗ mà hình vuông, hình chữ nhật này là những cái môi trường mà nó sống trong đó nè các bạn. And you can see here they explain what is 1, 2 and 3. So basically 1, 2 and 3 are the stages of the fish, of the salmon's development. Cái số 1, số 2, số 3 này nó là gì? Nó là những cái giai đoạn phát triển của con cá hồi này. So basically, oh my god, so loud out there. People are building things next to my house, so so annoying. Anyway, so number 1, it's fry. Basically, the fish is called fry. And as you can see here, they say fry from 3 to 8 cm in length. Cái độ dài con này chỉ từ 3 đến 8 cm thôi, và nó gọi là fry ở giai đoạn 1 này. So basically, when they move to the lower river, which is the river is very they flow very fast, you know. They stay at the lower river for approximately 4 years. Cái con fry này nó sẽ di chuyển ở cái vùng mà nó sẽ ở cho cái vùng mà gọi là sông ở phía tấp hạ nguồn á, lower rivers, mà cái nước ở đây nó chảy rất là nhanh. Nó sẽ ở đó trong khoảng thời gian là 4 năm xấp xỉ. And then of course they reach the second stage and they are called smolt. A smolt is basically about 12 to 15 centimeters in length. Cái giai đoạn 2 nó sẽ sau 4 năm sẽ thành cái con smolt này, được gọi là smolt, có độ dài khoảng 12-15 cm. And when the smolt, they will eventually move to the open sea. So it means that they are no longer inside rivers, they are no longer confined in any space, they move to the open sea now, so they can just go everywhere they want. Cái con smolt này bây giờ nó di chuyển vào cái phần open sea, tức là biển rộng, biển cả rộng rãi, không có bị giới hạn lại giống như sông suối đâu. Và nó dành đây xấp xỉ 5 năm. And it spent approximately 5 years in the open sea. And then after that 5 years, they become number 3, which is adult salmon. Adult salmon at the length of 70 to 76
centimeter, and they are fully grown already, of course, by this stage. Ở cái giai đoạn số 3 này nó thành là có con cá hồi trưởng thành luôn rồi, thì đương nhiên là nó đã phát triển toàn diện rồi. Độ dài khoảng từ 70 đến 76 cm. And of course, the adult salmon will eventually find its way to the upper river. So it means that they travel back into the upper river. They travel upward against the water flow. They travel to the upper river, which is of course the water at the upper river. They move slowly. And so these adult salmon will spend about approximately 5 to 6 months, nearly half a year there. Những cái con cá hồi trưởng thành này đương nhiên nó sẽ tìm cách đi ngược lại lên thượng nguồn này các bạn. Upper river là thượng nguồn của sông á, tức là cái vùng đó nước nó chảy rất là chậm rãi từ từ, và nó dành cho đó có khoảng 6 tháng, 5-6 tháng gì đó. And don't worry about this watermark, I cannot remove it, but don't worry about it, just read it here. So here you can see small stone, the small stone here at the river. Of course, up the river up there are small stones, and you can see reeds over here, which are small little plants, river plants. Cái reeds là những cái cỏ lau, các loại cỏ, các loại lau mía gì đấy. Ở vùng sông thì đương nhiên phải có mấy cái này, và nó có những cái đá nhỏ như thế này. And of course, the salmon will lay eggs here. You can see salmon eggs. They lay small eggs here. Những cái con cá hồi này nó sẽ lay eggs, nó sẽ đặt nó sẽ đẻ trứng, nó đặt cái trứng nó ở trong đây. They lay eggs near to the small stone and protected by reeds, you know. Nó sẽ được bảo vệ bởi cái reeds này và cái stone này cho cái trứng nó có chảy đi mất, nó không chạy đi mất. Nó không có bị chảy bởi cái dòng sông. So basically, the stone, you can say that the stone and the reeds protects the eggs from being washed away by the river flow, you know. Okay. If you have read about the lives of a salmon, you would know that the salmon, when it finds its way to the upper river and it lays eggs, probably a lot of them have been exhausted already and they died there. They died at the upper river. But that part is not included here. So do not try to add things you are not given here, okay, in the essay. Có thể các bạn đã đọc một cái câu chuyện là con cá hồi nó ra lên thượng nguồn và đến lúc đó nó kiệt sức, nó đẻ trứng xong nó chết luôn. Nhưng mà thực sự cái phần đó nó không có được cho trong đây nha, không được ghi trong đây, cho nên đừng có ghi những thứ nào mình không có được biết, không có được cho trong đây nha. Yes. Cho cái gì, người ta cho mình cái gì trong cái hình này thì miêu tả cái đó thôi. Whatever you are given here, you mention it. If you're not given, don't write it, okay? So basically, you can see that the small salmon eggs will eventually hatch. They will hatch and become fries again. Những cái trứng này từ từ nó sẽ hatch, nó sẽ nở ra và nó sẽ trở thành những con fries, và cái vòng đời nó tiếp tục như thế. And they will hatch, become fries. I mean, the name of these things are fries. And they will continue their life cycle again. So I would suggest you start from number 1, because why? Of course, 1, 2, and 3, right? Probably people would start from number 1. I mean, if it was not mentioned, if it was not numbered, then probably you can start anywhere. You can start from even here, there, and there. Or you can even start from this step and then go here and then go there. But here they number it 1, 2, and 3. So it means you have to go from step 1 to step 2 and go to step 3 and then back to step 1 again, okay? Cái chỗ này nếu mà nó không đánh số đi thì là mình có thể hoàn toàn là theo một cái chu trình như này, mình muốn bắt đầu từ chỗ nào cũng được. Nhưng mà bây giờ á, nó đánh số như này mình bắt buộc phải đi từ số 1 qua số 2 và qua số 3 và quay lại số 1 nha các bạn. Alright, so besides that, there's nothing much to write. There's not much information here, isn't it? Cũng chẳng có nhiều thông tin ở đây để mà nói. Anyway, but just write it now.
I'm going to write here. Moment. Sometimes I'm terrible with computer. Anyway, okay, let's do opening now. So I have already told you how to do the 2 ways to write opening. Mình đã chỉ các bạn, hướng dẫn các bạn 2 cách để làm opening. That's it's passive voice and paraphrasing the question title. Okay, the essay title. Có 2 cách mình đã hướng dẫn các bạn rồi, đó là cách mà dùng thể bị động và dùng những cái từ khác để mà paraphrase, viết lại cái đề bài. Okay, so basically there's not many words or title, whatever in this picture. So it's hard to grab anything to put in the introduction. Thật khó để có thể kiếm được một cái gì đó đáng để mà lấy trong cái hình này để mà đưa vào cái phần mở bài nhỉ. So you have to depend on the essay title now. Cho nên cái bài này nếu mà nó không có quá nhiều chữ trên đây để mà mình điền vào cái essay title thì mình bắt buộc là mình phải dựa vào cái tiêu đề của cái đầu bài thôi. Cái essay title là cái này. Okay, so let's say the life cycle. Be careful. Cycle and circle are different, okay? Don't confuse these two words. Các bạn đừng có nhầm chữ cycle và circle nha. Circle là đường tròn. Circle is a round shaped thing. It's a round shaped thing, a circle. A cycle means something that will repeat itself after a while. Một cái cycle, một cái chu trình nó sẽ lặp lại bản thân nó sẽ lặp lại. Còn circle là cái vòng tròn, cái đường tròn. So cycle and circle are different. So the life cycle of a species of a large fish. I can say the life cycle of salmon, and then I explain it, which is a species, which is a large fish species. Vòng đời của con cá hồi mà là một giống loài cá bự, cá to. The life cycle of salmon, which is a large fish species, is shown. Let's just say, use the word shown here. It's shown on the diagram. And you can just say that, okay, you can mention the time that you can mention the life cycle. It's actually 4 years plus 5 years and 9. 9 plus 5 to 6 months is actually nearly 10 years. It's like 5.5 years. Or nearly 10 years. You can combine these time, 5-6 months, 4 years and 5 years together to get up to like 10 years, you know. Các bạn có thể gộp mấy con số này lại để thành một cái thông tin mới, đó là cái vòng đời chung của con này là 10 năm chẳng hạn. Of salmon, which is a large fish species. Oh, I forgot to put it in a indefinite relative clause. Mình quên đưa nó vào một cái gọi là mệnh đề quan hệ không xác định nha các bạn, để cho thông tin phụ thêm không cần thiết lắm. So basically, an indefinite relative clause provides extra information. It's not like too important, so you can remove this one without affecting the meaning of the whole sentence. Mệnh đề quan hệ không xác định các bạn có thể bỏ hoàn toàn mà không gây ảnh hưởng đến cái ý nghĩa chung của cái câu đó. So it's shown on a diagram. With a lifespan, với một cái lifespan. Wait, is lifespan one word? Let's check. Oh, it's one word, nó một từ luôn á. Lifespan, cái vòng đời. With a lifespan of approximately 10 years. Với một cái vòng đời xấp xỉ 10 năm. Cái con này nó sẽ dành thời gian sống của nó ở một số cái địa điểm. You can say that with a lifespan of approximately 10 years, this fish
can spend its life in various places. Or this creature, giống loài này, this creature spends you cannot say spend time because it sounds informal. Dùng chữ spend time dành thời gian nó nghe nó informal lắm, nó không có trịnh trọng. This creature resides in several different locations. Cái con này nó sinh sống ở nhiều vị trí khác nhau. This creature resides in several different locations. Okay, I can use this one as a opening. Mình có thể dùng cái này như là cái mở bài chẳng hạn. Maybe you can mention the name, the fried, smoked, and adult salmon here. I think maybe this one can be the overall. Cái phần này có thể là cái phần nhìn chung nè. In several different locations, I can mention that the different stages of its development, there are different names for different stages of the salmon's development. Mình có thể nói là có những cái tên khác nhau cho những cái giai đoạn phát triển khác nhau của con cá hồi này. There are various names for different stages of development of this species. Có nhiều cái tên khác nhau, có nhiều cái tên cho nhiều giai đoạn phát triển khác nhau của cái giống loài này. There are various names for different stages of development of this species. What else then? Còn cái nào khác có thể dùng để mà đưa vào cái phần nhìn chung không nhỉ? Is there anything else, class? Can you see anything else in its development? Các bạn bật mic lên. Turn on your microphone, please, ladies. Can you? Do you see anything else, class? Do you see anything else in this picture that is worth mentioning? I'm sure these numbers of fish are only like, you know, it doesn't mean that it starts out with 3 fish and then it becomes 4. It's impossible, right? Từ 3 con cá ra 4 con cá, well, it's impossible, isn't it? Hay là từ 4 con cá xong chết hết còn 2. It's not like that, you know. It's not like if you look at the number of fish, it's like 3 become 4 and then 4 become 2. These pictures are only, you know, illustrative. It doesn't mean that 4 fish will die, 2 will die and become 2, you know. It doesn't mean that. Không phải là cái 4 con xong 2 con chết còn 2 con đâu nha. Cái hình này chỉ minh họa thôi nha, chứ nó không có nghĩa là như vậy đâu nha. You have to understand something. Okay. Alright, that's funny. Mỗi một giai đoạn của con cá thì có một tên gọi khác nhau. Yes. Of course, I mentioned it here. There are various names for different stages of development of the species. Có thể là một nửa cuộc đời của nó thì ở nước ngọt, một nửa thì ở nước mặn. Oh, of course, that is worth mentioning as well. Because upper river and lower river, this is all fresh water, isn't it? Yeah. Fresh water, nước sạch, nước ngọt. But then another half of its life cycle is spent in open sea, which is very salty. So salty water, nước mặn. Well, this is also worth mentioning. Cũng là một cái đáng nói. What else then? You can also say that, okay, from the beginning stage to the adult stage,
The size of the fish has increased approximately 10 times. No, actually, 10 to 20 times actually. Cái size các bạn nhìn từ 3 đến 8 là lên đến 70, 76 nè. Tức là từ giai đoạn mà còn bé thơ cho đến cái lúc mà nó thành con trưởng thành. Cái size nó tăng gấp 10 đến 20 lần đấy. That could also be one thing to mention. The size different. What else then? Alright, let's not go into the details now because this is only overall, okay? Cái phần nhìn chung này các bạn đừng đi quá sâu nha. Alright, let's move on to details now. Starting at the first stage. Bắt đầu ở giai đoạn đầu tiên. Starting at the first stage. Because I am the one who actively write this essay, so I use the active form of the verb start, not started. Mình là cái người trực tiếp viết cái bài này cho nên là mình sẽ chủ động, mình dùng cái dạng chủ động của cái từ start là starting. Starting at the first stage. Starting at the first stage where the small salmon, it's where the small salmon is called fry. Bắt đầu giai đoạn đầu tiên khi mà cái con cá hồi nhỏ được gọi là con fry. Các bạn cẩn thận nha, cái dấu mà một nháy này là cái dấu mà một phẩy này, cái một nháy này để đưa ra cái trích dẫn, nó đưa không phải trích dẫn mà là đưa ra cái hạng mục, cái tên của một cái hạng mục nào đó. So basically this thing is called inverted comma, and it is used to give the name of something. Don't confuse it with quotation mark, okay? Đừng có nhầm cái dấu mà hai nháy, đó là cái dấu quotation mark này các bạn. Nó dùng để trích dẫn lời của người khác nha. This quotation mark is to quote exact saying of someone, you know. So inverted comma is to mention implications, hàm ý. And also like the name of something, name of categories, tên của hạng mục. But then quotation mark is only for quoting the words by words of anybody. Cái dấu mà quotation mark là cái dấu trích dẫn đó, nó dùng để trích dẫn lời chính xác từng từ một của người này người kia thôi, các bạn đừng có nhầm nha. So basically don't confuse the two. Starting at the first stage where the small salmon is called fry. It lives in the lower river. Nó sống trong cái phần mà lower river. In the lower river, in which the flow of water is fast. Nó sống ở trong cái vùng hạ nguồn mà trong đó cái dòng chảy của nước nó rất là nhanh. In which the flow of water is fast. And you can say that, and you can mention the size of the fry now. Các bạn có thể làm miêu tả cái kích cỡ con fry ngay bây giờ luôn cũng được. The fry, a typical fry, một cái con fry điển hình, a typical fry has a size of roughly 3 to 8 centimeter. Remember, because IELTS is British English somehow, they accept of course American English too, so you can write centimeter or you can write centimeter like this.
It's all acceptable, okay? Tại vì IELTS tiếng Anh giọng Anh nhưng mà nó cũng chấp nhận giọng Mỹ luôn. Cho nên các bạn hoàn toàn có thể ghi là centimeter hoặc là centimetra đều được chấp nhận. A typical fry is a size of roughly 3 to 8 centimeter. and it spans approximately 4 years it spent approximately 4 years there, và nó dành sắp xỉ 4 năm ở đó. So basically, before that you mentioned that it lives in the lower river, isn't it? Where the flow of water is fast. So when you use the word there, people will understand that okay, it lives in the lower river section where the flow of water is fast. Cái câu trước đó mình đã nêu ra là nó sống trong cái khu vực hạ nguồn mà trong đó cái dòng chảy nước rất là nhanh, thì cái câu sau đó mình ghi là nó dành xấp xỉ 4 năm. Ở đó thì người ta biết được là ở đó là đâu, chính là cái vùng lower river. By then, cho đến lúc đó. Cái câu tiếp theo nó sẽ tiếp nối câu trước đó bằng cách nào? Bằng cách mình nó lặp lại những cái điều mà có thể đã nêu được ra câu trước đó. Nó là một cái kiểu zigzag, cái chữ Z đó. Cái điều nêu ra mới ở câu trước đó sẽ thành điều đã biết ở câu sau đó. Lấy cái đuôi của cái trước làm phần đầu, cái sau nó là cấu trúc kiểu zigzag để mà kết nối câu các bạn. So I'm using a zigzag pattern now. I'm using basically new information on the first sentence to become known information of the next sentence and so on. So basically by then it means when it's already spent 4 years there. Cho đến lúc đó tức là nó đã dành 4 cái năm ở đó. By then the creature should have developed into the smolt. Cho đến lúc đó cái con này nó đã phát triển thành cái con smolt rồi. Should have developed into the smolt. Should have developed into a smolt. And then I mentioned the size of the smolt is about 12 to 15 centimeter. Mà bây giờ mình nêu ra cái size của con smolt chẳng hạn. Into a smolt, which is 12 to 15 centimeter in length, mà là 12 đến 15 centimeters về chiều dài. Because this one measure the length of the creature, right? Nó measure, nó đo cái độ dài của cái con đó mà. Chứ đâu có phải là đo cái độ nào khác, chiều nào khác đâu, nó đo độ dài mà. This is like the basically measurement of the length of the fish, you know. By then, the creature should have developed into a smolt, which is 12 to 15 cm in length. Cho đến lúc đó, cái con này nó đã nên phát triển thành cái con smolt. Phẩy mà là 12 đến 15 cm về cái độ dài. So this one is extra information.
Cái này là thông tin phụ thêm thì mình đã để cái dấu phẩy ở đây. Basically, because it's an extra information, so I put a comma here. So this one becomes indefinite relative clause to give extra information. Mình đặt dấu phẩy đây để một cái khúc này nó trở thành cái mệnh đề quan hệ không xác định để mà cho thông tin phụ thêm. Alright, so we're already there. So you can say there's a smolt find its way to the open sea. Mình có thể nói là cái con smolt này nó tìm đường đi đến cái biển rộng. It finds its way to the open sea and remains there for roughly 5 years. It here stand for the smolt, you know. Cái chữ it này nó refers lại cái chữ smolt này. It refers to smolt. Nó nhắc lại, tham khảo nhắc lại cái chữ smolt này. Nó tìm đường của nó đến cái biển mà mở ra, tức là nó đây là gì, là con smolt này. It finds its way to the open sea and remains there for roughly 5 years. Nó tìm đường của nó. It finds its way ra biển rộng, to the open sea, và ở đó xấp xỉ 5 năm, and remains there for roughly 5 years. Okay, I think I should leave. So 78 words, 78 chữ rồi. Hơi bị nhiều rồi. Okay, so I move on to the second paragraph of the body. Chuyển qua đoạn 2 của thân bài đi. So what else? At open sea, of course, I already said that it spent roughly 5 years there, right? Mình đã nói cái vụ mà nó dành 5 năm đó rồi. So after half a decade, because I don't want to repeat the word 5 years, mình không muốn lặp lại chữ 5 năm, mình sẽ biến thành là một nửa thập kỷ. After half a decade, decade means 10 years, you know, half of that is 5 years. Một nửa thập kỷ tức là một nửa của 10 là 5. After half a decade of being in the ocean. Sau gần nửa thập kỷ của cái chuyện mà ở trong biển, ở đại dương. Of course, sea and oceans are basically similar. Biển đại dương thực sự nó cũng gần như nhau thôi. After half a decade of being in the oceans, the fish should have achieved a size of 70 to 76 centimeter. Sau gần một nửa thập kỷ của chuyện ở trên biển thì cái con cá này nó đã đạt được một cái kích cỡ là 70 cho đến 76 cm. Then, sau đó, afterwards, cái chữ by then này nó khác với then đây nha. By then here and then here is different, you know. By then here means by the time it has spent approximately 4 years. Cái chữ by then này tức là đến cái thời điểm mà nó đã dành xấp xỉ 4 năm. Còn cái then này là sau đó. Then here means afterward, you know. So this one and this one are not the same. Hai cái này không giống nhau nha. Yes. Then it moves up to, of course, because it moved from the open sea to the upper river, so you can safely assume that it moved upstream, right? Not downstream.
Tại vì nó di chuyển từ biển rộng lên đến cái phần mà thượng nguồn, cho nên các bạn có thể là dễ dàng mình assume, dễ dàng mình một cách mà khá là an toàn, mình có thể coi như là nó di chuyển ngược dòng lên. Đây là một cái điều mà assume rất là an toàn luôn á, chứ không phải là thuận dòng. So it moves upstream, di chuyển ngược dòng lên trên. Then it move upstream to the upper river to lay eggs among the small stones and reeds where they are protected. Sau đó nó di chuyển ngược dòng lên trên đến cái vùng thượng nguồn để mà nó đẻ trứng xuyên suốt những cái hòn đá nhỏ và những ngọn mía lau, ngọn gì á, biết gọi ngọn gì á, ngọn lau reeds, phải nơi mà chúng được bảo vệ. So they here stand for eggs, you know. Days here refers to the word eggs. Cái chữ day này nó nhắc đến cái chữ trứng, eggs ở đây, nơi mà chúng được bảo vệ. Lays egg among the small stone and reeds where they are protected. Of course, there's no more information, isn't it? But then you can safely assume that the eggs will hatch into fries, right? Cái chỗ này các bạn hoàn toàn có thể là assume, có thể là coi như đúng là những cái trứng này nó sẽ nở ra thành những con fries và cái vòng đời tiếp tục trở lại. Đây là một cái sự mà assume rất là an toàn luôn á, nó không có gì mà gọi là quá xa đâu. This is a very safe assumption that you can say that the salmon eggs will eventually hatch into fries. It's a very safe assumption. The salmon eggs eventually hatch into fries. Now it no longer is a category because I use plural form already. Cái chỗ này bây giờ nó không còn là cái hạng mục mà mình đặt cái dưới cái chữ in, cái dấu mà một nháy như này nữa, tại mình dùng số nhiều luôn rồi. The salmon eggs eventually hatch into fries and their life cycle repeats. Những cái trứng của con cá hồi này, nó cuối cùng thì nó hatch, nó sẽ nở ra thành những con fries và cái vòng đời tiếp tục lặp lại. And the life cycle repeats. Life cycle repeat itself. Sorry, repeat itself to make it sound more correct. Nó là lặp lại bản thân nó thì đúng hơn. The life cycle repeats itself. Okay. Okay, so how much is this one? 176. Perfect. Length. Đó là cái độ dài tối ưu luôn các bạn. Alright, so any question, class? Oh, I think I forgot to mention the fact that the upper river are slow moving, isn't it? Thầy quên chưa có nói cái vụ mà upper river nó sẽ di chuyển chậm. Okay. Okay, I can just say that while among the small stone and reeds, where the flow is slow and they are protected. I can include it here. Nó có thể đẻ trứng xuyên suốt những cái hòn đá nhỏ và những ngọn lau phẩy, nơi dòng chảy thì chậm và chúng được bảo vệ. Where the flow is slow and they are protected. So this part is basically slow moving here. Đó, mình không có thiếu thông tin gì ha. So that's all the information, I guess. Anything else? Any question, please?
Is it easy or is it not easy? Okay, so basically this particular writing requires you to know a vocabulary of development, you know, development of animals and especially fish. Cái bài này nó yêu cầu các bạn phải có cái vốn từ vựng về sự phát triển của động vật. Đơn giản thôi, ví dụ như là nở, đẻ trứng, trứng, like hatch, eggs, what else? Lays eggs, something like that. You have to know these things. Okay, so salmon eggs. There's no mentioning about the fate of the salmon, so you should not even mention that. Đã không có nói về cái số phận của những con salmon trưởng thành này đâu. Cho nên, well. Oh, I forgot to mention the fact that they're adult salmon now. Mình quên nói cái tên nó là adult salmon. Có cái gì là phải nối hết vào bài à? Well, most of the information you should mention, you know, nên nêu hết, nên nêu phần đông cái thông tin đó. Chừng nào mà mình gặp một cái bài mà nó số liệu nhiều quá, khủng khiếp mà mấy bảng luôn á, thì mình chỉ lựa những cái nào quan trọng nhất. Nhưng mà mấy cái process như vậy thường á là mình sẽ phải nêu tất cả mọi thông tin, không có chừa cái gì đó. Normally if you have like tables with lots of data, lots of numbers, then you just have to find the trends, okay? But for process like this, because there are not many things, not many infos, right? There are not much information. So you have to mention everything, I think. The fish. The fish becomes adult salmon, and it should have achieved a size of. Okay. Con cá trở thành adult salmon. Okay, let me use the same present perfect here. Mình sử dụng cùng một cái từ là một cái thì đi. I use the same present perfect here, dùng cùng thì hiện tại hoàn thành đi. Sau một nửa thập kỷ ở trên biển, con cá này đã trở thành là adult salmon. Mình dùng thì hiện tại hoàn thành như thế này để mà miêu tả một cái quá trình từ trong quá khứ mà nó ảnh hưởng đến hiện tại luôn. So I use present perfect to describe something that started in the past and going on and affecting the present. Okay. Và cái chuyện cái con này đạt được cái size bao nhiêu nó cũng phát triển từ từ mà đâu phải nó ngừng lại đâu. Nó phát triển từ từ trong quá khứ đến hiện tại mà. The fact that basically the fish achieved the size of 70 to 76 centimeters basically is continuous from the past until the present, you know. So that's why I use present perfect. But why do I put should in here? Tại sao nó lại dùng có một cái modal verb should ở đây? Well, if you want to be more careful, sounds more careful, you can add it. But if not, it's okay. Nếu các bạn muốn nghe có vẻ nó khách quan hơn và nghe có vẻ nó cẩn trọng hơn, có thể thêm những cái modal verb như thế này. Tại vì đâu có chắc là mấy con này sau một khoảng thời gian đó nó sẽ đạt được đúng cái size đâu. Không có điều gì hoàn toàn chắc chắn cả. Lỡ đâu nó suy dinh dưỡng thì sao? Hoặc là con nó bị con cá mập ăn thịt thì sao? What can ensure 100% that these fish will achieve a size up after 5 years? What if it's consumed by sharks? What if it has been malnourished in the ocean? You know? So that's why I say should have achieved. Lẽ ra nó đã nên đạt được một cái size như thế rồi. Nó đã nên đạt một cái size như thế sau một khoảng thời gian. Alright. Okay, let's check again. Okay, anything else?
Cái bài này không dùng tiền quá khứ được nha mọi người. This whole part diagram you should not use past tense at all. Because basically it describes a natural process. You should use present simple or anything present. Những cái nào mà nó miêu tả quá trình tự nhiên á, mình chỉ nên dùng thì hiện tại hoặc các thì liên quan hiện tại. Ví dụ hiện tại tiếp diễn, hiện tại hoàn thành, something like that. Any question? No. Alright. I think it's not too difficult, isn't it? Cũng không quá khó. Alright, so if there's no question, I would like to end it here. And so, ladies, I'll put your names here so you can write your essays. Okay, so first, Miss Tuna. Okay, and Miss Cal. And then who next? Miss Kim in. And then Miss One. I have 4 students left in this class. So try to do this one at by okay, Friday we should do more speaking, and Monday we can correct this writing, okay? Yes. So Wednesday, which is the mùng 2, which is the second day of Lunar New Year, we should do speaking, and then mùng 4, Friday. We should work on writing test 2. Is it okay? Oh dear, no. But that means that Monday the 7th we'll have to. Oh, never mind. We do speaking on that day, and Wednesday. Okay. By Wednesday the 9. By Wednesday the 9. Okay. The 8th, I move out. I move into a new place. And the 9, we should do our writing test 2, isn't it? It's quite rough. Khá là mệt đấy. Quite rough. But we have to do what we have to do, you know? Có việc phải làm thì phải làm thôi. Okay. Alright, so I'll see you then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.